Diễn viên Huỳnh Anh Tuấn đột quỵ. Tối 16 tháng 7, diễn viên Huỳnh Anh Tuấn gây chú ý khi xuất hiện trên xe lăn, tay phải bất động. Đại diện cho biết anh bị đột quỵ tại Vũng Tàu cách đây một tuần khi đang quay phim. Người thân phát hiện kịp thời và đưa anh đi cấp cứu trong đêm tại bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi can thiệp và điều trị tích cực, nam diễn viên đã qua cơn nguy kịch và hiện đang phục hồi khả quan. Cùng Hoàng Thuận phá án, truy tìm thủ phạm gây ra cái tình trạng đột quỵ, tai biến của hầu hết tất cả những người trẻ và người trung niên hiện nay. Mà con cá lúc chiên á, để đứng như vậy nè cho nó đẹp, xong múc dầu ở rưới lên cho nó chín đều. Đừng ai hỏi tôi sao không mà chế nhập dầu. Cho thịt vịt vào chiên dùng dầu ăn nhiều chút để dầu ngập thịt vịt luôn nha. Tuấn chiên 2 lần cho thịt vịt đó nó thật là vàng giòn. Cái này là do mình tự nấu ăn ở nhà. Bữa sau tôi nấu tôi im. Làm sạch Tuấn sẽ chiên, mà cá trước khi chiên Tuấn khứa ra rồi áo qua một lớp bột để cá đã chín vàng đều rồi. Giờ Tuấn vớt ra ha. Lát nữa Tuấn xào nước mắm me rồi rưới lên nữa là xong. Nhìn mấy con heo mùi rất là thơm, còn vị thì Tuấn có nếm thử qua, thấy vị chua cay the rất hòa quyện. Thịt heo nha, món này sẽ cuốn bánh tráng với rau sống rồi chấm nước mắm chua ngọt, 2 từ thôi, hết sảy. Canh cá chín vàng đều rồi thì vớt ra để chiên tiếp mẻ khác, nhớ chiên ngập dầu luôn để cá chín đều và giòn hơn nha cả nhà. Và thủ phạm đó chính là dầu thực vật chế biến theo kiểu công nghiệp. Bởi vì nó chứa quá nhiều omega 6 sẽ kích hoạt tình trạng viêm mãn tính, dẫn đến làm xơ vữa động mạch, gây ra tình trạng huyết áp cao và làm tổn thương lớp nội mạc mạch máu, từ đó làm tăng nguy cơ bị đột quỵ. Và thứ hai là dầu thực vật chế biến theo kiểu công nghiệp thì nó có chứa chất béo chuyển hóa chan phát cực kỳ độc hại do quá trình tư bản nó tinh luyện và hydro hóa tạo ra. Và chan phát này thì nó sẽ làm giảm cái mức cholesterol tốt HDL ở trong máu của bạn xuống và làm tăng cholesterol xấu LDL ở trong máu của bạn lên. Nó sẽ khiến máu của bạn dễ bị tắc nghẽn, vón cục và từ đó làm tăng nguy cơ bị đau tim và đột quỵ. Loại thực phẩm nguy hiểm nhất cho trái tim mà ngày hôm nay Hoàng Thuận muốn chia sẻ cho các bạn cùng được biết để tránh sử dụng, đó chính là chất béo chuyển hóa chan phát. Điều nguy hiểm đáng nói ở đây đó là chan phát thường được giấu giếm ở bên trong thực phẩm. Bởi vì với lượng dưới 500mg trên một khẩu phần thì các nhà sản xuất không nhất thiết phải ghi tên của chúng lên trên bao bì. Tuy nhiên, chỉ với một lượng nhỏ chan phát thôi thì là cũng có thể gây những tổn thương trực tiếp lên động mạch, làm tăng nguy cơ bị xơ vữa, bị đột quỵ, bị bệnh tim mạch. Và thứ ba là dầu thực vật chế biến theo kiểu công nghiệp này, nó rất dễ bị oxy hóa, bị biến đổi cấu trúc khi các bạn xào nấu, chiên rán ở nhiệt độ cao. Và nó sẽ sản sinh ra các sản phẩm phụ độc hại như là aldehyde, gốc tự do và lại tiếp tục sản sinh ra thêm chan phát nữa. Và những chất phụ độc hại này thì sẽ làm tổn thương thành mạch máu của bạn, thúc đẩy hình thành cục máu đông. Và nó sẽ làm suy yếu lớp nội mạc, khiến mạch máu của bạn dễ bị tổn thương, bị vỡ và bị co thắt bất thường. Và đây là một trong những cơ chế trực tiếp dẫn đến tình trạng là đột quỵ. Loại thực phẩm này thì rất dễ bị biến đổi cấu trúc, bị oxy hóa, bị ôi thiêu. Có nghĩa là nó giống như là thanh sắt bị rỉ sét. Và bạn chắc chắn là không muốn rỉ sét hóa lá gan của mình đúng không? Loại thực phẩm nguy hiểm nhất cho gan mà hôm nay Hoàng Thuận muốn chia sẻ với các bạn, đó chính là chất béo không bão hòa ở trong các loại dầu thực vật công nghiệp. Bạn càng nấu ăn với những loại dầu này thì cơ thể của bạn càng bị đầu độc. Nhiệt độ cao sẽ làm các loại dầu này bị biến chất, sản sinh ra những chất phụ độc hại, sẽ gây viêm và phá hoại tế bào. Những chất phụ độc hại này tích tụ ở trong gan, mô thần kinh và cả trong não, không chỉ gây hại cho gan và cho toàn bộ cơ thể của bạn. Quá trình viêm mãn tính do những loại dầu này gây ra thì sẽ làm xơ gan, chai mô và thoái hóa thần kinh theo thời gian. Bạn hãy tưởng tượng là hàng ngày bạn đang nấu ăn với một loại dầu cực kỳ mong manh, rất dễ bị phá hủy chỉ bởi những cái điều đơn giản như là không khí, ánh sáng và nhiệt độ. Thế nhưng người ta lại dùng ngô, đậu nành, hạt bông, hạt cải thêm vào hàng loạt các hóa chất công nghiệp để chiết xuất, đun nóng ở nhiệt độ cao. Sau đó đóng vào trong chai nhựa để lên giá trên kệ ở siêu thị và bán cho bạn, và cũng không hề được bảo quản lạnh. Quả thật là đáng tiếc và nguy hại cho những ai không biết được đến những thông tin này và vẫn đang sử dụng những loại dầu này để chiên rán, xào nấu hàng ngày. Vậy nên nếu hôm nay bạn đã may mắn được biết đến thì hãy ngưng ngay việc tiêu thụ các loại dầu bông, đậu nành, ngô, hạt cải và thay thế bằng dầu dừa, dầu ô liu, nguyên chất ép lạnh hoặc là mỡ lợn sạch. Lưu ý là nếu dùng xào nấu, chiên rán ở nhiệt độ cao thì bạn nên lựa chọn mỡ lợn sạch hoặc là dầu dừa để sử dụng. Hãy bảo vệ lá gan, sức khỏe của bạn ngay từ những điều nhỏ nhất trong gian bếp. Gan là cơ quan giải độc. Nếu nó bị rỉ sét thì cơ thể bạn cũng sẽ sập sệ, xuống cấp và sụp đổ.